Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Bánh da lợn đậu xanh lá dứa là một món bánh hầu như ai cũng đều yêu thích. Tuần này, Hana xin chia sẻ cách làm món bánh da lợn vô cùng mềm dẻo, đặc biệt cách tạo hình sao cho đẹp mắt, làm cho bữa tiệc của gia đình mình thêm phần đặc sắc. Nếu thích, xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Trước tiên mình sẽ lấy 100g đậu xanh cà sau khi vo thật sạch, ngâm nước ấm khoảng 1 tiếng cho đậu xanh nở. Sau đó mình sẽ đem đi rửa một lần nữa cho thật là sạch, cho đậu vào nồi, chế nước ngập mặt đậu khoảng 5cm, khuấy đều lên và bắt lên bếp đậy nắp lại, nấu ở lửa vừa cho tới khi đậu sôi. Khi đậu sôi thì mình sẽ khuấy đều và nấu thêm 5 phút nữa. Sau 5 phút, cắt bỏ hết phần nước và phần bọt bên trên. Với cách làm này, phần đậu xanh của cô bác, anh chị và các bạn ăn rất là thơm ngon. Sau khi cắt bỏ hết nước, cho son đậu trở lại bếp, dàn đều ra và đậy nắp lại, nấu ở lửa nhỏ nhất khoảng 5 phút hoặc cho tới khi đậu xanh mềm. Sau khi nấu xong, mình sẽ để cho nguội bớt khoảng 5 phút. Sau 5 phút, mình sẽ xới đậu cho đều lên và cho hết vào máy xay sinh tố. Thêm vào 100g bột năng, 10g tinh bột đậu xanh. Tinh bột đậu xanh giúp cho bánh được trong, mềm và ngon hơn. Nếu không có, cô bác, anh chị và các bạn có thể thay thế bột mì. 300g nước cốt dừa, 1/4 muỗng cà phê muối, 1/2 muỗng cà phê vani và 50g đường cát, và đem hỗn hợp đi xay cho mịn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn đậu có màu vàng đẹp hơn thì mình cho vào một giọt màu vàng. Nếu không thích, mình có thể bỏ qua. Để phần nhị hoa được đẹp hơn thì mình sẽ lấy ra 100g hỗn hợp bột, sau đó thêm vào một giọt màu vàng và khuấy đều lên. Tiếp theo, mình sẽ đi pha phần bột màu xanh. Hana sử dụng 200g bột năng, 20g tinh bột đậu xanh, 100g đường cát, 1/4 muỗng cà phê muối và trộn đều hỗn hợp. Nước lá dứa thì Hana dùng khoảng 350g. Mình sẽ lấy 50g lá dứa, xay 2 lần với 400ml nước ấm. Nếu cô bác, anh chị và các bạn muốn có màu xanh đẹp hơn thì mình sẽ cho vào một giọt màu xanh hoặc một giọt tinh chất lá dứa để mình giữ màu khi hấp không bị phai. Nếu không thích, mình cũng có thể bỏ qua. Sau khi khuấy đều hỗn hợp bột và nước lá dứa, mình sẽ thêm vào 100g nước cốt dừa, khuấy đều lên một lần nữa và lọc qua rây cho được mịn. Để làm màu trắng thì Hana sử dụng 30g bột năng, 30g nước cốt dừa, 40g nước, 1/2 muỗng cà phê tinh bột đậu xanh, 1/2 muỗng canh đường cát và lọc qua rây. Vì Hana quên nên đường Hana cho vào sau. Sau khi chuẩn bị bột xong, mình sẽ để cho tất cả các loại bột nghỉ khoảng 30 phút. Sau 30 phút, mình bắt đầu đi hấp bánh.
Trước tiên, mình sẽ quét một lớp mỏng dầu ăn để chống dính cho khuôn. Phần bột trước khi cho vào khuôn, mình sẽ khuấy đều lên. Đầu tiên, mình sẽ tạo phần nhị hoa bên trên. Tiếp theo, mình sẽ tạo cánh hoa màu trắng với khuôn bông mai. Hana không biết có phải khuôn này gọi khuôn bông mai không. Mình sẽ cho vào 1/2 muỗng cà phê bột và dàn đều ra. Để tạo những cánh hoa cho khuôn còn lại, vì cánh rất là nhỏ nên mình sẽ dùng ống tiêm. Và mình sẽ bơm phần bột vào xen kẽ các cánh hoa. Sau khi tạo hình xong, mình sẽ đem hấp phần bột này ở lửa vừa 2 phút. Sau 2 phút, mình sẽ dỡ nắp ra. Lớp kế tiếp là mình sẽ đổ lớp màu xanh. Trước khi đổ vào, cô bác anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều bột lên. Phần bột này mình sẽ chế vào nửa muỗng canh. Có một điều cô bác anh chị và các bạn để ý là khi mà mình đổ khuôn hoa mai lớn, mình đừng đổ phần bột màu xanh lấp đầy phần nhụy. Mình chừa ra một xíu, không nhất thiết phải là nửa muỗng canh bột. Mình chừa một phần trống như vậy, một chút mình đổ phần bột đậu xanh lên, thì phần chánh giữa gần nhị hoa thêm một lớp màu vàng nữa, trông đẹp hơn. Lớp bột thứ hai này mình sẽ hấp 3 phút. Sau 3 phút, khuấy đều phần bột đậu xanh lên. Mỗi khuôn mình sẽ cho vào là nửa muỗng canh bột. Lớp thứ ba này mình cũng hấp 3 phút. Và lớp thứ tư cũng là lớp cuối cùng, mình sẽ sử dụng phần bột màu xanh. Và phần bột này mình sẽ đổ đầy khuôn, sau đó đậy nắp lại, hấp thêm 5 phút nữa là bánh chín hoàn toàn. Tùy theo khuôn lớn hay nhỏ mà cô bác anh chị và các bạn nhớ canh chỉnh thời gian lại nha. Hoặc là mình thử bằng cách xăm tăm vào, nếu phần bột không dính tăm là bột đã chín. Bánh sau khi chín, mình để cho nguội bớt mới lấy ra khỏi khuôn, hoặc để nhanh hơn mình có thể rộng vào một thau nước. Và đây là thành phẩm bánh của Hana sau khi hấp xong. Phần bột bên ngoài có màu sắc rất là bắt mắt và bánh vô cùng mềm dẻo. Vị ngọt thì vừa phải. Phần mặt bánh thì có những hoa văn rất là đẹp mắt. Hy vọng cô bác anh chị và các bạn thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần Hana chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Bảy. Cô bác anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nha. Cảm ơn cô bác anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác anh chị và các bạn mùa Giáng sinh an lành và hạnh phúc.